Ngọc dạ ngọc ơi, mặt tình thế sự khen chê nại hà. Lâm tử trần bất quy thân, và cầu cho vĩnh viễn nước cơ nhà an khương. Tự mắng tự ra mắt cây nước liêu, nhan hồi đón mạng cảm thương thần đồng. Tôi quốc dương có vợ có chồng, có con có cháu nổi dòng an bang. Tôi tuyệt hậu bất kế tu tăng, Phật phụ Phật tự nhất đoan minh tình. Quá vui chi thánh đạo một mình, muốn cho bốn biển nhất tình xung vui. Cản lòng vàng phiền não chưa nguôi, tứ phương từ lòng phục mới vui tâm lòng. Phật trời cho nói việc bao đồng, nói ra quấy phải nặng lòng nặng lo. Cơm mình ăn mặc ý đói non, việc mình nói khỏi lo việc nào. Người nịnh trung nghi giả như tàu, tri nhân tri diện chỗ nào tri tâm. Tri kỳ thực bất tri kỳ thâm, Phật tri kỳ trí đoạn tâm kỳ hình. Vậy mới rằng ngâm sự chắc bình, phá câu dị thủy trung tình vàng mây. Chốn rừng xanh ẩn sĩ ai ai, cùng tên dùng bắn nhạn bay mới tài. Phá tu phần sát tiết ai hoài, phúc đường gió hậu chứ tài bao lâu. Cầu đông phong tài trí ở đâu, sao người chẳng xét mây sâu Phật trời. Chi cổ kim mới biết việc đời, sao người chẳng tưởng Phật trời độ thân. Trào dĩ loạn dĩ kỷ dĩ phân, trào nào kẻ quan người ân gặp gình. Người gái nam tây lấy lòng tình, một giai mười trả nước mình biết sao. Chà già đeo bạc trắng xuân cao, gái nam cùng lấy biết sao nổi người. Nước chợt qua lấy hết tức cười, căng dơn xa xứ hải người nước Nam. Trong nước nào lòng giả buộc tham, trung thần bất chăm sự giam mưa Phật đài. Đường tội phước có một hồi này, có lòng có cánh
cả gió dài. Đất này không phải đất Tây mà phiền. Nay phá bạc trước đạt phá tiền, nói cho các nước chớ phiền lòng tâm. Ngày sau thời không mi đặng loạn dâm, nước nào ở nấy loạn thâm đức đầu. Phật lập chánh chư quốc chư hầu, bán đường lui tới phải đầu nước Nam. Phật dạy dù lòng dạ đừng tham, không thương không thể nước Nam thanh nhàn. Mười tám nước ăn ở một tràng, chợ nào không góp xóm làng an ninh. Trí sử tiền lập hậu chánh minh, nhà không đóng cửa hoàng thân đêm ngày. Mệt thì nằm nghỉ khỏe cuốc cài, kẻ chài người lưới đêm ngày như nhau. Kẻ đi trước người thời đi sau, kẻ về người tới đâu đâu mịt đường. Chợ đêm ngày nhóm cũng thường thường, chùa công lui tới chật đường người ta. Có xe hơi xe kiến vào ra, đường ngời xe lửa chạy xa chạy gần. Dưới sông thời tạo chạy rần rần, trên bờ xe máy ngựa trần chạy đua. Mười bảy nước đó đó cũng thua, lâu đài phố xa thành vua tốt kỳ. Nếu làm lành nhiều kẻ bất tùy, nói đường làm dữ dĩ kỳ cho thân. Một trăm nhẫn chưa đặng chữ nhân, Phật trời khó nổi dùng phân đắp bồi. Ở chỗ đây tiêu xuất trước rồi, âm thanh còn mất một hồi thời hay. Phật thử tiêu mất sắc mất thầy, khả tua bỏ giữ cùng ngay nên mình. Biết sợ Phật thì giữ đặng hình, người không sợ Phật lòng tình ràng mang. Có mấy khi lời Phật thốt ra, việc lành việc dữ dạy ta lắm lời. Dưới có đất trên có Phật trời, quốc dương thủy thổ giống lời Phật tiên. Mang buồn thầm trách phận sầu riêng, chừng nào gặp hội Phật tiên ra đời. Ngọn cái dầu trống lòng cửa trời, người hung khó tới đổi đời hiền lương. Nhớ trung thần cấm cảnh lòng thương, chừng nào long ấp an lương thành thời. Bạc chi mà bạc lắm bơ trời, khổ do thấy đó người đời không tu. Cây mù ô cháy cũng
đắm nằm. Có ai ở dụng cúng bữa rằm hạ ngon. Khó kể bạc cũng khó kể ơn, kể lòng cho tốt cũng hơn bạc tiền. Phật dũng lòng anh chỉ chớ phiền, dám khuyên cô bác bạc tiền đại lao. Chỉ một mối đầu lại hai tao, bạc tiền trả nợ cụ lao cho rồi. Phật xét tâm xét tâm mấy hồi, xếp ngay xếp dài viết rồi sạch trơn. Chí anh hùng lấp biển thành sơn, dũng là dũng nghĩa dũng nhân trải đời. Trên cha mẹ lời Phật với bà chỉ sự cứu thời hải quân. Qua ngày sau thì có nợ thì có dương, đàn bà trinh tiết di ân nuôi chồng. Năm bảy giờ hiệp mỹ một lòng, thường hòa hà lục nuôi chồng làm quan. Có đâu đời ăn ở dọc ngang, mong lòng làm giữ không toan việc lành. Cây một gốc mọc biết mấy nhành, nhành tươi nhành héo khó đành tốt ấy. Mất hết tiền bỏ mất cái gì, mười tiền chăm chuối trước gì năm đồng. Tại vì ai giữa vàng sơ lòng, cho nên trời khiến tơ hồng lời dây. Một trăm nhà không thương lòng ai, một thân trái mặt hai tay như khổ mình. Một lỗ miệng quấy phải mấy tình, ruột thì một ruột khi một hình hai thân. Người làm quan kẻ lại làm dân, biết sao cho phải mà phân việc đời. Chồng nói đất vợ lại nói trời, một nhà không thuận ở đời sao an. Kẻ nghèo khó người lại giàu sang, lần thời lần thế dọc ngang quán thù. Đời này bỏ giống dùng đi dù, cứu trào lòng láp cứu thù giống khiên. Không tôn Phật mà gọi người tiên, Phật đài mang giá tây thiên trị về. Khó
cực sướng nổi về cho thân. Tay chưa mạng tối dịp nhi ô phân, ngồi buồn thấy khổ dân não đầy. Ngồi nam việc kia nắng đầy lao thân, dễ chào thần tắc chi kỳ hân. Sống sao thòn dân muôn dân tan tành, bởi mấy bài có chạy đầu ngành, bồi trên lão dưới có đành cù lao. Sao đất bằng không thấp không cao, biển sông không đổi cù lao nữa rồi. Sanh sao về nói rồi sao khôi, có tòa án các tình xăm xôi. Không đường ngục thất sao coi để lời, nước một bậc thanh thủy biên trời. Không rồng không lớn nó thuận đời trái xuôi, biết làm sao trong già cho nuôi. Cầu trời giải Phật khi gỡ tôi mối sầu, để mà coi già đó không cầu. Ngày sau ai làm ai sầu cho ai, lời Phật trời ghi để chiều mai. Làm người thời có hai tay nghe cùng, chẳng phải ai chung mặt hồng. Giá đời giá khi thể có cùng mà nghe, nghèo sanh phồn giàu có sắm đi ghe, để chờ có khi chèo té lên dòng. Dòng đàn điếm giựt hết lên dòng tay không. Tới đó thì hai việc gió dông, nhà không người ở ruộng không ai làm. Tiền cử tử lan trái mai hàm, chung cử đồng mi lộ tư làm hết gì ăn. Qua hậu sự dân giáo giáo dân, thầy phơi ngọn cỏ vô căn Phật trời. Con trong nhà nói chẳng nghe lời, huống chi hàng xóm nói đời ai nghe. Xem tay đời nhiều chỗ éo le, tua sao như thế bụi tre mới màu. Nhà có chất gạch lại có
cầu, có thân sao chẳng lo sầu cho thân. Dưỡng tử phương chi phụ mẫu ân, có tàn có tích có phân việc này. Sao có ta trước tưởng việc thầy, nằm buồn ý lại viết rài mình linh. Bất trì giai việc bất tuần kinh, thường hành niệm Phật tâm linh nhớ trời. Bất phần hương nay phải nghe lời, tu tâm tu tâm hơn thời tu ngôn. Tu làm dạy học lại làm khôn, hết khôn tồn dạy một môn hết hồn. Cọp có đâu cọp mượn quay chồn, người tu còn xác còn hồn mới hoang. Con vua mà lấy kẻ bán than, vừa ai nấy gặp khôn hoang nhờ trời. Khó nổi thân phận khó ở đời, trước thì thấy thiệt sau thì giả phi. Người khôn nghèo nhiều kẻ dễ khi, dài mang túi bạc quấy chi khen dồi. Nhân tích ác nhân hậu bài tội, bất nhớ tích thiện phát hồi tây phương. Chốn giang hà đặc thủy long dương, ngô hành đặc đế quang ương nhiều bề. Mọc thổ thủy hoa hội tề, dưỡng nhân tích cốc ra bề di âm. Lập tâm phương trí nhân tâm khổ, còn mắt mịt mồ hai lỗ tay đau. Người đời này gắn chẳng lo bề dữ của lo sao không màng. Có đồng đồng la tâm ni la làng, kêu trời kêu đất an nhàn tướng ma. Một quý người phát một Phật, Phật giúp nói ma ma đời. Lời nói phải thời phải cho lời, đem lý lời nói quay quay đời khổ lao. Người ở đời nhiều bực bắp ni cao, quay thời biết đi quay làm sao có rầy. Việc khi làm quay nói phải khổ dài, khó suy khó tiếp nỗi này dài khôn.
trời vật tương giảng vật lập tư thành phố cầm xem lại vật lành người nuôi đường bay xuống hết cứ kẻ tới lui đường về địa ngục pha xuôi một bề coi chung môn xuống giữa tôi kề quan quan tương bao lập bề phi nhân vì thuốc nam thuốc bắc đi vô âm ngày sau thôi cũng mi vô phân thuốc rồi Phật trời về định chốn mi an ngồi ơn cao cả đằng định hồi sửa tâm quê tứ quy hưởng đất cơ thăm dòng đông tưởng bắc minh tâm dựng bền tưởng ơn sau thập ngoạc lâm đền tam niên nhũ bổ cho bền chỉ trai đạo vương thần gánh nặng hai vai trung quân hiếu phụ làm trai dặn lòng đời trở đời như thế bánh phòng mấy trăm mối việc giữ lòng cho siêu mặc ý ai lòng giả ta yêu việc mình giữ cho siêu lòng mình đổi tiếng nói chớ đổi tâm tình hỏi này khác thế như bình nước niên tô nước đầy của Phật của tiên đổ ngài xuống đất hốt riêng sao đầy trước hại Phật sao lại giết thầy tầm sư học đạo tội mày bao nhiêu tớ phản thư tội tớ xử tiêu học đòi thạch hổ bao nhiêu chẳng còn điều thon giòn lòng điếu hao mòn cá nằm giếng cạn già còn trong mưa cửa nam thiên hàng đá đào thưa tại dàm ngã bát dây dưa lâu dài có lò gặp hai giày mở ngoài xóm chài xóm dưới ở dài hai bên quả bông đồ ký tự sợ quên ngã từ chợ quán vừa bên chùa thiền cầu bốn mặt chợ Phật lập tiền nam thanh nữ tú chuỗi kiền nhóm nhang con mồ côi ít mẹ ít cha vợ chồng đều đủ xuôi gia vô tiền không có con đeo mẹ mà phiền 80 vị thượng
lập tiền cho đeo. Đò tới bên người khá gieo neo, chỉ tâm niệm Phật con đeo dắt nhiều. Đánh nhiều sòng tiền bạc thua nhiều, mẹ tới chén cập đánh liều cầu âu. Bỏ liệm mệnh tới chén đánh cầu, đi giáp bốn cửa cầu âu ba lời. Mình làm khó đừng có than trời, gian nạn không biết khoe thời rằng vinh. Con mình đẻ rủa trẻ yêu tinh, tại lời bất chánh bất minh lòng tình. Chỉ mang cung tới ngựa một mình, từ nam chi bắc mặt tình dạo chơi. Người còn mệt hơi mệt cho hơi, cởi con ngựa đất thoát nơi phiền trào. Bướm cày ông quen chút chỗ nào, qua tay lấy dấu trở vào khai trương. Ngọn đèn hồng chói rạng nhà thương, mở mang đạo Phật châu dương ra đời. Kế tương tự kế ngôi nguyện lời, chừng nào sáng đất tối trời Phật ra. Không phải Phật cũng chẳng phải ma, khác người dương thế khác ta cõi này. Nhất thân nhất mã việc phải bài, để lời cho đủ hồi này ưu tư. Khi bất xúc khi lại hữu dư, phòng cơ tích cốc lưu cư đồ người. Bạc bãi nào sắm giới vàng mười, mồ côi so dám sắm người có cha. Cam dẫn loài phán tặc lâu la, giết cha chém chúa mới ra đổi này. Châu của thế người lại bắt cài, hai người lục tình hai dài trăm phen. Ăn của bạc trở bạc làm đen, thọ tài thọ tiếng khá khen cho người. Trong bụng khóc ngoài miệng tức cười, vui chì ngọc lũy vàng mười kém phai. Trong hai năm còn lịch tống lai, còn ba năm nữa kim giai của mình. Chúa trung tính một kháng truyền hình, câu nào thiết nghĩa nhập tình niệm chơi. Đi vòng đầu có một con dơi, ý sao để tích các nơi phường thờ. Đường một ngày bay đến một giờ, linh chỉ bạch hạt phương thờ
ám môn. Tôi nói dạy người lại làm khôn, linh thời tại ngã bất tôn thú cầm. Miệng niệm Phật ăn nói cho nhầm, cái tà quỷ chánh kẻo lầm quỷ ma. Biết mở miệng niệm Phật ma, Phật mà không tưởng, tưởng ma làm gì. Tôi thật khùng nói chuyện gì kỳ, đặt làm một bổn biên thùy cười chơi. Sợ con khóc thơ bé mệt hơi, cha mẹ già yếu một nơi không cần. Năm mười đứa cha mẹ nuôi gần, đủ lòng đủ cánh bài lần dễ khi. Phụ mẫu chi niên bất khả thi, ai ai phụ mẫu sợ quy tuổi trời. Vậy mới rằng giọng tưởng lo đời, tử sanh hữu mạng tuổi trời biết sao. Có chữ rằng sanh ngã cù lao, ân thâm nghĩa trọng làm sao cho đền. Chữ dưỡng nhi đại lão cho bền, nữ nam trung hiếu lo đền chỗ nào. Gia bần tri hiếu tử làm sao, mấy tình mấy bạc khắp cao lào lào. Không cho ăn lòng ái đeo sầu, chỉ tâm khấn nguyện giống cầu Phật tiên. Có chữ rằng hiếu chí ơn thiên, dám khuyên nho sĩ hiếu riêng chỗ nào. Chẳng lo sống ăn nói hỗn hào, tôi lo thân thác chỗ nào ở em. Ở dương gian nói lão nói thêm, thác về âm phủ sao em phận mình. Chẳng xét ra hai cõi ẩn hình, ai ai cũng ở lòng tình dễ khi. Người gian tạo sao thác vô si, đem về cõi Phật sự vui thú cầm. Cõi dương gian nhiều kẻ mắt lầm, coi rồi như thể trăng rằm tháng giêng. Bệnh nhạc bệnh Phật chữa, bệnh điên bệnh tôi chờ uống thuốc tiên mới lành. Nói lộn ruột tức bụng no cầm, ngồi buồn nhớ tới nỗi nhành quê hương. Chớ tiền tài ám nhãn bất lương, nước Nam hai chữ kỳ hương để đời. Lòng tham bạc chứng có ông
trời, đời bạc dũng bạc trải đời chiều mai. Có chi hơn một kiếm thiên thai, vui miền thanh đạo gái trai ân cần. Gia trí khổ nhân tất chi bằng, đồ xa xúc tích của trần phủi tay. Của người Tây trả lại người Tây, tân trào phế luật chẳng ai tẩy tài. Kiếm tiên Nga sao đằng lâu dài, vô cùng mưu trí phép tài mới nên. Dĩ cũng như phụ thiểu bị tan, máu tại thấm dòng quả đến tứ hoàng. Nhớ tới đâu nước mắt hai hàng, ông ni phò nhĩ tàu vẹn toàn để huynh. Chừng nào nghe một tiếng âm thân, là quê là kiến bình minh là người, là non núi là vàng nói cười, mặt cứ mày lơ láo như người cuồng phu. Ráng chịu khó cho có công phu, rồi mài biến thánh rừng nhu minh tình. Có chịu khó mới có nên mình, khó khôn khôn khó lập tình chánh minh. Có ăn học có biết sử kinh, chứ đâu đem tới chánh minh cho tình. Có làm có mới có của mình, ở không chờ của đem tình cho ăn. Khó lo đầy thương chồng trai thế lo ăn cho chồng, quốc chi phú gia tất chi bằng, tu trì gia thảo yêu cần mấy ai. Có chữ rằng thiên tứ hậu lai, nương theo đức kỳ Phật chiều mai an mình. Hạ bút thần ký tự du tình, dòng lai đức Phật loan bình quang linh. Trói đàn nam to lào lào tiếc chối quảng thân cửa chùa, chỉ lân đàn hương tích một dùa. Nam mô hai chữ hồ chùa Tây An, dòng đàn nam ai chữ đặt làm một bốn tam bang
để đời. Chút đường cao thả tế Phật chưa trời, kinh dừng tuổi chúa đời trường sanh. Đức Phật trời tha tội chúng tôi, Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Phật. Nãy tôi cải ác tùng thiện, cải tà quy danh, sanh tử tử sanh trời Phật định, di ngôn đại đạo vĩnh tồn lâm. Ất mão thiên cơ thâm nan điền, cải tử quần sanh truyền Tây Minh. Chúa Thánh Nam chào xin chiếu diệm, Phật hiện hải đông. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát, Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý thính giả và chư quý đồng đạo,